Xin chào các bạn, trong video này mình sẽ trồng cà chua bằng hạt lấy từ trái và mình cũng có chia sẻ cách chọn chậu để trồng cà chua và thời điểm thích hợp để ngắt ngọn cà chua. Do trong thời gian qua cũng có rất nhiều bạn hỏi mình về vấn đề này, các bạn không rõ khi nào ngắt ngọn cà chua là hợp lý. Mình sẽ giải đáp trong video này. Trước khi chia sẻ với các bạn cách trồng cà chua trong chậu thì mời các bạn cùng với mình thu hoạch những cây cà tím được trồng trong chậu của mình. Những cây cà tím được trồng trong chậu của mình hôm nay đã bắt đầu cho nhiều trái rồi nè các bạn. Các bạn thấy lá của cây cà tím có rất nhiều lỗ do bọ rùa cắn phá đó các bạn. Bọ rùa có hai loại, những con bọ rùa trên cánh của nó có ít chấm là bọ rùa có lợi, còn những con bọ rùa mà trên cánh của nó có nhiều chấm thì đó là những con bọ rùa có hại, nó ăn lá cây. Cây cà tím được trồng xuống đất hoặc là trồng trong thùng xốp thì sẽ cho nhiều trái hơn trồng chậu. Tuy trái ít hơn nhưng nếu như các bạn chọn những chậu có kích cỡ phù hợp thì nó vẫn cho trái tốt. Có hai trái mọc cùng chỗ nè các bạn. Mình hái trái lớn, còn trái nhỏ sau vài ngày nó lớn thì mình sẽ tiếp tục thu hoạch. Những cây cà tím này mình trồng hữu cơ, mình chỉ có bón phân bò đa ủ hoai. Trong quá trình trồng thì mình hoàn toàn không sử dụng phân hóa học. Mình tự trồng cho nên rất an toàn về chất lượng. Mình xin được nói thêm về cách phân biệt bọ rùa có lợi và bọ rùa có hại. Bọ rùa có lợi thì nó có màu đỏ hoặc là màu vàng và trên lưng nó có ít chấm. Còn bọ rùa gây hại thường có màu nâu và trên lưng của nó có 28 chấm. Nó vẫn còn nhiều trái non. Nó tiếp tục ra hoa nữa nè các bạn. Cà tím sau khi thu hoạch nè các bạn. Do mình trồng ít, chỉ có vài chậu trong vườn cho nên trái không được nhiều. Các bạn trồng nhiều chậu thì sẽ có được nhiều trái hơn. Tiếp theo mình sẽ trồng cà chua bằng hạt lấy từ trái. Đây là những trái cà chua mà mình đã mua nè các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy hạt từ những trái cà chua này để ươm. Một trái có rất nhiều hạt, các bạn trồng ít thì chỉ cần một trái là đủ số lượng hạt rồi các bạn. Để lấy hạt cà chua thì mình sẽ dùng một cái rây đặt lên cái tô như thế này, sau đó mình vắt để cho hạt rớt ra. Hoặc là các bạn lấy một chiếc đũa và các bạn khuấy như thế này để cho hạt rớt ra. Các trái khác thì mình cũng làm tương tự. Sau khi lấy hạt xong thì mình sẽ làm sạch hạt. Phần nước cà chua bên dưới thì các bạn có thể thêm một ít đường và thưởng thức. Để làm sạch hạt thì mình sẽ chà hạt. Sau đó mình nhúng nước để rửa hạt. Mình chỉ cần chà để giảm bớt cái phần nhớt bám xung quanh hạt, chứ mình không cần chà cho nó thật sạch đâu các bạn. Sau khi đã làm sạch hạt thì bây giờ mình sẽ trộn đất để gieo hạt. Mình trộn đất thường được lấy trong vườn với phân bò đá ủ hoai theo tỷ lệ là 1:1. Một chậu đất thường mình trộn với một chậu phân bò đá ủ hoai, mình trộn đều lại với nhau. Các bạn có thể thay thế phân bò đá ủ hoai bằng phân bò khô đóng túi đã qua xử lý cũng được, hoặc là các bạn thay thế bằng phân dê đá ủ hoai hoặc là các loại phân hữu cơ khác. Sau đó mình đổ đất ngược ra chậu để gieo hạt. Trước khi gieo hạt thì mình sẽ tưới nước cho ướt đều. Mình gieo hạt lên, các bạn thấy hạt cà chua lúc này nó rất là ướt cho nên khó gieo, nó dính lại với nhau. Để gieo hạt được dễ dàng thì các bạn sẽ đẩy hạt cà chua ra đầu ngón tay, sau đó các bạn búng hạt như thế này. Các bạn thấy rất dễ dàng. Các bạn thấy những chỗ nào mà hạt nó dính chùm lại với nhau thì các bạn sẽ dùng một cái que và các bạn chia hạt đều ra. Sau đó mình sẽ rải lên hạt một lớp đất mỏng. Các bạn chỉ cần phủ lên một lớp đất mỏng để che hạt là được, chứ các bạn không nên phủ lớp quá dày nha các bạn. Sau đó mình tưới nước cho ướt đều. Mình để chậu nơi có nắng
và tưới nước giữ ẩm hàng ngày để cho hạt nhanh nảy mầm. Mỗi ngày mình tưới nước một lần vào lúc sáng sớm hoặc là chiều mát. Đây là hạt cà chua sau khi gieo được 3 tuần nè các bạn. Hạt cà chua rất nhanh nảy mầm, chỉ sau vài ngày là nó đã nảy mầm. Sau 3 tuần thì nó đã lớn như thế này. Bây giờ mình sẽ tách từng cây ra riêng. Khoảng 2 tuần là tách cây ra riêng được rồi các bạn. Do mình bận cho nên 3 tuần mình mới tách ra, cho nên nó hơi cao. Sau khi gieo hạt được 2 tuần là tách cây được. Trộn đất để tách cây nó cũng giống như trộn đất để gieo hạt. Mình sẽ trộn đất thường và phân bò theo tỷ lệ 1:1. Sau khi trộn đều thì mình cho vào chậu nhỏ như thế này. Sau đó mình tưới nước cho ướt đều. Để tách cây thì mình sẽ dùng một cái muỗng như thế này để hạn chế việc cây bị đứt rễ. Rất dễ dàng, cái này hạn chế việc cây bị đứt rễ. Mỗi chậu thì các bạn sẽ trồng từ 1 tới 2 cây. Khi trồng thì các bạn trồng vừa qua phần gốc của nó là được. Các bạn không nên trồng quá sâu nha các bạn. Mình nhắc lại là trồng vừa qua gốc là được, không nên trồng quá sâu. Nếu như các bạn trồng quá sâu thì cây sẽ chậm lớn. Các bạn lưu ý là các bạn tách cây vào lúc chiều mát nha các bạn. Sau khi đã tách cây ra riêng thì các bạn sẽ để cây trong mát trong khoảng từ 1 tới 2 ngày để cho cây hồi phục, sau đó các bạn mới đem cây ra nắng. Bên trái là những cây cà chua của mình sau khi sang chậu được 2 tuần rồi các bạn, tức là nó được hơn 1 tháng tuổi tính từ lúc gieo hạt. Trong video hướng dẫn trồng cà chua bi lùn lần trước thì mình có trồng vào những cái chậu nhỏ như thế này. Nhưng đối với cây cà chua không phải giống lùn thì các bạn phải chọn chậu cỡ lớn như thế này, hoặc là các bạn trồng vào thùng xốp. Trong video trồng cà chua bi lùn lần trước thì mình dùng chậu cỡ này để trồng. Chậu này có đường kính 23 cm. Còn đối với cây cà chua loại thường không phải giống lùn thì mình phải dùng chậu cỡ lớn như thế này. Loại chậu này có đường kính 36 cm. Mình trộn 2/3 đất thường và 1/3 phân bò đã ủ hoai. Sau khi cho đất vào chậu thì mình sẽ tưới nước và mình đặt cây con vào. Mỗi chậu mình sẽ trồng 1 cây. Lúc trước một chậu nhỏ mình trồng 2 cây. Khi chuyển qua chậu lớn thì mình sẽ loại bỏ bớt một cây yếu và mình sẽ trồng cây khỏe mạnh vào chậu. Cây cà chua của mình được 1,5 tháng tuổi nè các bạn. Mình có cắt ra những miếng nhỏ từ cái bao và mình đậy lên để chống nóng. Khi cây cà chua cao khoảng 30 tới 35 cm thì mình sẽ ngắt ngọn cho nó. Khi cây cao được khoảng 35 cm thì các bạn ngắt ngọn được rồi nha các bạn. Mình sẽ cắt phần ngọn phía bên trên này. Khi mình cắt ngọn thì cây cà chua nó sẽ ra nhiều nhánh hơn và nó sẽ có nhiều trái hơn. Những cây cà chua sau khi ngắt ngọn được 1 tuần này các bạn, nó mọc lên rất nhiều nhánh mới ở nách lá.
Cây cà chua là cây ưa nắng, cho nên các bạn để cây nơi có nhiều nắng cho cây phát triển nha các bạn. Tùy điều kiện thời tiết mà từ 1 tới 2 ngày các bạn tưới nước cho nó một lần. Còn nếu như các bạn có phủ gốc giống như mình thì khoảng 3 đến 4 ngày mới cần phải tưới nước cho nó một lần. Những cây cà chua này cũng sắp ra hoa rồi các bạn, mình sẽ cập nhật trong những video sau.